Các bạn chào các bạn quay trở lại với channel của mình là Keeper và hôm nay tôi có một cái hàng unboxing từ tôi biết âm thuật lại. Ok, bắt đầu video nào. Thế thì trong này thì rất có một cái bao đẹp chưa? Có một cái bao và cái stand của Uzi và một con MF3RS. Đây, tôi đặt một con MF3RS. Tại unbox thử nhá. Đây, ta có một cái bản hướng dẫn. Đây. Ok, cái bản hướng dẫn. Bỏ tay ra. Ăn đồ mà không được mơ đê. Bỏ tay ra. Ok. Thì đến là clip và mới vào thì đi lõi trong này là màu trắng này. Ở trong này là màu trắng. Bỏ cái đồ ra. Đây, trong này nó là màu trắng và chiếc ốc khá là chặt. Ok, first turn. Chiếc cái hộp ra, first turn. Wow. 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 Con này chưa tốt này. Các góc thì 45 độ thì tất cả cắt được. Wow. Ok. Cái này chơi rất là tốt. Đây. Ok, đây là cái hộp của nó. Đây. Ok. Nó chơi quay rất là mượt luôn. Ok. Nếu các bạn thích video này đừng quên để lại cho tôi một like, share, subscribe. Ok, bye bye.